Hả? Không bé ơi, em không follow anh mà em đòi xin in từ bàn phím cơ không dây giá một củ. Anh không chọn. Lại đây anh chỉ cho. Đây là chiếc bàn phím cơ không dây có led RGB rẻ nhất trên thị trường mà các bạn có thể mua được. Chỉ với một củ khoai chúng ta sẽ có quả đèn RGB với keycap xuyên led cứ phải gọi là hết nước chấm hết nước chấm. Em này thì sử dụng layout 60% thế nên kích thước khá là nhỏ gọn, rất là phù hợp với những người thường xuyên di chuyển hoặc là sử dụng kèm iPad. Switch em này là Switch Blue. Bên cạnh nhược điểm tiếng ồn thì cá nhân mình thấy âm thanh phím còn hơi lọc sọc, nhất là tiếng stop, khó mà trách được bởi vì đây dường như là nhược điểm chung của những cái loại bàn phím giá rẻ rồi. Bù lại thì cảm giác gõ em này khá là sướng bởi vì chiều cao phím vừa phải. Ngoài ra thì các bạn còn được tặng kèm một cái pad chuột có viền led như thế này. Nó lại cứ là kèo thơm luôn bởi vì quả lót chuột này mua ngoài ít nhất cũng phải thêm 2 lít. Chưa hết, chắc chắn các bạn đều biết tối nay là ngày gì đúng không? Mình sẽ tặng cho các bạn 1.000 mã giảm giá 30k cho tất cả những đơn hàng tối nay, áp dụng cho tất cả ngành hàng và ai cũng có thể áp dụng được nhá.